Ê nhanh quá má. Mới đây là 12 ngày rồi đó. Ôi xin chào mọi người nha. Trời ơi, không muốn nói lời tạm biệt với cái series này đâu. Nhưng mà 12 ngày, 13 ngày chứ. Là 12 tập. Ý là đây không phải là một kết thúc, nhưng mà đây là một điểm dừng. Mình không biết nữa. I'm getting too emotional right now. Ôi trời ơi. Thật ra là cái series này đang làm 13 tập. Nhưng mà mình nghĩ thôi mình sẽ để số 12 cho nó đẹp cái số. Với số 13 thì mình không thích lắm. Dù mình thích số 3, số 6, số 9, nhưng mà thôi 13 là no. Thì 2 ngày cuối này mình dành tất cả những thời gian mình có để mình làm những thứ mà mình chưa kịp làm, để khi mà mình về lại Mỹ thì sẽ không có hối hận. Mình đã dành ra thời gian để mình đi chụp hình thẻ nè. Thì mình thấy là ở bên Nhật có mấy cái máy này, mình thấy nhìn nó vui vui á. Nhưng mà mình quyết định là mình không chụp hình đàng hoàng, mà mình chỉ chụp hình cho vui, giống như là photo booth thôi. Nhưng mà cái này thì chuyên về chụp hình thẻ ha. Xong rồi mình đã dành thời gian để đi tiệm sách nè. Mình rất là thích đi tiệm sách. Và mình đã đi mua sổ da nữa, thì mình thích đồ da. Nhưng mà thay vì kể chi tiết những gì mình đã làm như những tập trước, thì hôm nay mình sẽ dành tất cả những thời gian mình có. Ý là video thì mình vẫn hiện lên cho mọi người coi, nhưng mà cái voice over này mình sẽ dành tất cả những thời gian đó để mình tâm sự với mọi người và gửi những lời cảm ơn đến tất cả mọi người. Và thậm chí những cái bạn mà đang xem cái video này, mình cũng rất là cảm ơn mọi người. Mà lưu ý mọi người là cái video này, cái voice over này á, nó sẽ nghe nó rất là lộn xộn á. Tại vì mình thật sự tập này mình không có script cái gì hết, và mình chỉ nằm ở trên giường rồi mình voice over, mình nói những gì mà trên đầu mình nghĩ thôi. Và lâu lâu nó sẽ nghe nó rất là lộn xộn, mà nghe nó rất là dài dòng mà nó không có đi tới đâu, như hiện tại mọi người đang nghe. Nhưng đây là những lời thật lòng mà mình muốn nói, nên là mọi người thông cảm nha. Trước tiên là cảm ơn tất cả mọi người đã luôn ủng hộ mình, gia đình, bạn bè, những người xung quanh, và những người mình chưa từng gặp hoặc là chưa từng biết tới, nhưng mà mọi người vẫn luôn ủng hộ những content của mình. Thì mình cảm ơn mọi người rất nhiều. Mình thật sự là không expect là mình sẽ được ủng hộ như vậy. Ý là mình vẫn mong muốn là được nhiều người ủng hộ, nhưng mà mình không nghĩ là wow, mọi người thật sự rất là chào đón và mong chờ coi video của mình. Mỗi lần mà mình nhận được những tin nhắn động viên, hoặc là những tin nhắn mà kiểu dạng như review lại cái video của mình á, mình thật sự rất là vui. Và mình cảm ơn cảm ơn tất cả mọi người rất là nhiều. Trời ơi, là cảm ơn cũng nói không xong nữa thiệt. Mình khá là mắc cỡ khi mà gia đình mình biết YouTube của mình và coi YouTube của mình nữa, nên là hello mẹ. Hello bà Út. Hello cô Tư. Trời, thôi được rồi. Cái cảm xúc của mình hiện tại bây giờ nó hơi bị hỗn loạn á. Kiểu như là mình đã trải qua rất là nhiều cung bậc cảm xúc để thật sự bắt đầu làm những thứ mà mình đang làm hiện tại bây giờ. Vì trước giờ thì mình luôn muốn làm những thứ vậy. Nếu mà mọi người đã gặp mình ở ngoài đời, mọi người chắc chắn sẽ biết là mình đi đâu cũng quay, mình đi đâu cũng nói chuyện bô la. Ý là mình là một người rất là actively quay phim này nọ kia, nhưng mà mọi người luôn cũng kiểu như động viên mình là nên làm cái này, nên làm cái kia, nên làm TikTok đi, nên làm YouTube đi. Mình cũng rất là muốn thời điểm đó, nhưng không biết tại sao mà mình cứ luôn luôn chần chừ, rồi cứ dời lại, xong rồi mình cứ không làm luôn. Không phải là dạng là mất động lực, nhưng mà cũng còn một phần. Nhưng mà mình trong đầu mình lúc nào cũng mong muốn là mình phải thật sự làm một cái đó thật là chỉnh chu, thật là đẹp cho cái đầu tay của mình. Tại vì mình trong đầu mình luôn có cái sự ám ảnh là mình phải thật sự giỏi á, mà mình mới bắt đầu làm á.
Nhưng mà từ từ thì mình mới nhận ra một điều là sau khi tất cả những cái thời gian mà mình ngồi xuống và nhìn lại, và mình đã hối hận rất nhiều vì những thời gian trước đó mình đã có rất là nhiều cơ hội để có thể bắt đầu, nhưng mà mình lại chọn không, chọn dời lại. Khi mà mình làm cái video chúc mừng sinh nhật bản thân mình ở tuổi 21 á, hiện tại bây giờ mình đã 22 rồi, nhưng mà cái video năm trước mình đã làm á, mình đã hứa bản thân mình là khi mà làm cái gì đó phải thật sự bỏ tâm vào nó và làm những cái thứ mà mình thích hết nha, giống như là do everything with passion. Và cuối cùng ở năm 22 tuổi thì mình cũng đã thật sự làm được những cái gì đó mà mình bản thân mình vài năm trước đã thật sự muốn làm. Và mình ở tuổi 22 đã làm được những thứ mà mình ở tuổi 18 muốn làm. Và có thể như là chắc mọi người sẽ không tưởng tượng ra được cái hình ảnh mà mình đang nói những thứ hiện tại bây giờ đâu ha. Tại vì hình ảnh mà mình luôn luôn cho mọi người thấy là cái con nhỏ mà cứ nói chuyện bù lô la ồn đi đâu cũng ồn. Thì đây là một cái khía cạnh khác của bản thân mình mà mình cho phép bản thân mình được gọi là show cho mọi người thấy. Nó hơi lạ, mình cần phải tập quen về điều này, nhưng mà và mọi người cũng vậy. Quen với hình ảnh này đi, tại vì mình lâu lâu mình cũng lên trời xuống đất lắm, nên là từ hồi nhỏ là mình đã muốn làm những thứ như vậy rồi. Nhưng mà mình hồi nhỏ là mình rụt rè nha, mình hồi nhỏ mình chỉ nói chuyện ồn với những người mà thật sự quen thôi, chứ mình rất là nhát nói chuyện với người lạ. Nhưng không biết tại sao khi mà mình qua Mỹ và mình bị phát tướng ra nha, mình phải nói rõ, bị mập ra, xong bị body shaming, thì cảm giác như là mình không còn quan tâm những lời khác xung quanh nữa. Và từ từ nó hình thành cho mình một cái tính là không quan tâm những người xung quanh và cứ làm những gì mình làm á. Và mình nghĩ đó là một cái điều may mắn của mình á. Tại vì mình nghĩ nếu như mình cứ nhút nhát hồi xưa thì chắc mình hiện tại bây giờ với cái YouTube này chắc cũng không có xuất hiện trên cuộc đời này đâu. Mình tạo YouTube này ra và làm cái series này là vừa để kể cho mọi người nghe những gì mình đã làm ở Nhật, vừa làm cho bản thân mình lúc nhỏ tự hào hơn, và thật sự bắt đầu một cuộc sống mà mình thật sự muốn làm, mà mình muốn sống những năm 20 mấy tuổi của mình mà với không có những cái sự hối hận về sau. Tại vì mình không muốn khi mà mình hình ảnh mình 40 tuổi, 50 tuổi ngồi lại và nói là trời ơi, biết vậy thời đó tao làm này làm kia, là không. Và một cái tác động lớn và truyền cảm hứng lớn cho mình ở cái khoảnh khắc hiện tại bây giờ là nhờ Aiki. Nói thẳng là nhờ Aiki. Mình ý là mình được động viên từ nhiều người nha, nhưng mà Aiki luôn là người mà luôn mà push mình và rất là truyền cảm hứng cho mình, rất là kêu mình là phải làm đi, like you gotta do it, like you have to start it now. It doesn't matter if it's like, you know, it's perfect or not. Tại vì những thứ mà mình đang trải qua là Aiki đã từng trải qua, giống như là luôn luôn sợ bắt đầu. Tại vì mình luôn nghĩ là những thứ mình bắt đầu nó phải là thật sự là perfect, nó thật sự là hoàn hảo, không có một cái tì vết nào hết, impeccable and everything. Nhưng mà nhờ cái ý nghĩa của cái exhibition mà cái project solo đầu tiên của Aiki là cái The Fermented Rabbit đó, thì mình thật sự rất là push mình để bắt đầu làm, thật sự làm cái này. Và mọi người biết không, ý là cái chuyến Nhật này á, là đáng lẽ là mình không thể nào mình đi được, nhưng mà mình ngồi mình cầu nguyện mỗi ngày để làm sao để sắp xếp được thời gian để mình có thể đi. Tại vì hiện tại bây giờ mình đang trong một cái quá trình không thể nào mà nó tự do như lúc trước nữa, nên là mình đã cầu nguyện mỗi ngày để mình có thể đi cái trip này. Và mình nói với Aiki là okay, so my first vlog's gonna be at your first solo exhibition.
và mình đã thật sự bắt đầu. Đó là lý do tại sao mà mình có cái series này, và lý do tại sao mà mình cảm thấy rất là may mắn khi mà mình có một gia đình luôn luôn ủng hộ mình khi mà mình muốn làm một cái gì đó, bất kỳ những cái thứ gì đó, mà miễn là nó legal và nó không ảnh hưởng gì tới những cuộc sống mình về sau á, thì mẹ mình hoặc là gia đình mình luôn ủng hộ mình làm cái gì mà mình muốn. Mình là một người chọn không đi học college như mọi người, và mình quyết định là mình sẽ cho bản thân mình 3 năm tự do làm những thứ mà mình muốn, trải nghiệm những thứ mà thật sự con người mình muốn thử. Tại vì mình biết là bản thân mình không phù hợp ở trong cái môi trường học college hay là học, tại vì lúc mà khi mà mình học ở trong high school á, nó có những cái là career day á, mình bước vô trong mình thật sự không biết, I was clueless, like như là mình không biết là, mình biết là bản thân mình muốn làm một cái gì đó tự do như hiện tại mình đang làm, như là mình muốn sáng tạo, mình muốn làm chủ bản thân, mình muốn kể cho mọi người nghe những câu chuyện, mình muốn được mọi người biết tới làm một cái gì đó, nhưng mình không biết cái lối đi nào để dẫn đi tới cái địa điểm đó. Khi mà mình nhìn mấy cái ngành nghề ở trong những cái trường mình có thấy ở đây á, thì mình không thể nào chọn được cái nào hết. Mình không có thấy hình ảnh của mình học nursing, học dental school, hoặc là làm accounting, hay những ngành nghề xung quanh kiểu như mọi người hay đi học. Nên là mà mình cảm thấy may mắn khi mà ba mẹ mình không có ai từ chối hay là ngăn cản những thứ mà mình muốn làm á. Nói về bạn bè hả, thì trời ơi, biết nói chừng nào mới hết luôn á. Tại vì mình luôn luôn có những người bạn xung quanh mình mà ủng hộ mình kiểu như unconditionally, kiểu như vô điều kiện luôn á. Mình cảm thấy rất là vui. Chắc chắn là phần lớn những người đang coi vlog của mình là bạn bè của mình. Và mình cảm thấy rất là biết ơn mọi người. Không biết nói sao nữa. Trời ơi, thiệt mình không muốn cái video này nó buồn thảm thê, nhưng mà đây là cái cách mà mình trao đi lòng biết ơn. Mình cảm ơn mọi người rất nhiều đã luôn coi video của mình. Mình không biết là cái video mình có hay hay không á, nhưng mà mình cảm ơn mọi người rất nhiều đã bỏ thời gian ra đã coi. Mình không biết là dòng hồn nó coi không nữa, nhưng mà cảm ơn mọi người. Mình và tất cả những cái người mà đang coi video này, mình luôn cảm ơn vì tất cả đã một phần trong cái thanh xuân của mình, và một phần mình sẽ nói đây là sự nghiệp của mình, vì muốn đây là một cái điều gì đó mà có thể đi theo mình dài lâu. Nếu mà mình ngồi đây mà mình ngồi suy nghĩ, chứ mà nếu như vài năm sau nữa mà sẽ có cỡ 100 mấy ngàn người coi chẳng hạn, thì mình chào các bạn nha. Nếu mọi người coi lại đây thì chào mọi người. Cảm ơn mọi người đã coi, dù mình không biết mọi người là ai mainly, nhưng mà cảm ơn mọi người rất nhiều. Mình luôn xem mọi người là gia đình của mình. Trời ơi, mình không muốn cái video này dài lê thê đâu, mọi người chắc ngủ lắm. Nhưng mà cảm ơn mọi người đã đi đến cuối cái series này, một series đầu tay của Uyên Phương trên kênh Hai Phương. Mình muốn gửi lời cảm ơn đến chị My. Không biết chị My có coi video này không, nhưng mà nếu mà chị My coi và chị Phương coi thì mình xin gửi lời cảm ơn đến chị My và chị Phương đã cho mình ở ké vài hôm ở Nhật. Rất là vui, mình rất là nhớ cả nhà, và khi mà mình quay lại Nhật thì chắc chắn sẽ làm phiền mọi người tiếp. Nó giỡn thôi chứ mà yêu mọi người lắm. Cảm ơn mọi người rất nhiều. And of course, I don't know if you watch it, but I would like to send the appreciations to Aiki
Thank you for always pushing me to do whatever I'm doing right now. And yeah, I actually started because of the inspirations that you've been sending out through your exhibitions. Yeah. So thank you so much, and thank you for the meals. Thank you for the logos, and thank you for your time always. And yeah, I don't know what to say next, but I always appreciate you. Like, actually, like, I'm very genuinely feel very honestly, like, I don't know what am I saying? Okay, I'm very appreciate and feel very lucky that I had a chance to meet you, and to actually, like, having you as Aki in my life. Wait, damn, that's so cheesy, but thank you though. And alright, let me stop because I'm about to cringe myself now. Và mình sẽ gửi một lời cảm ơn và một cái ôm thật chặt đến bản thân mình, vì đã thật sự push bản thân mình làm và kiên trì tới hiện tại. Vì mình là một người bị kém kiên trì, kiên nhẫn đâu đó, nên là mình cảm thấy rất là tự hào về bản thân mình đã thật sự trưởng thành hơn một tí xíu. Và cảm ơn ai đã xem hết cái video này tới hiện tại bây giờ. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Và chắc chắn rồi, đây có thể là một tập cuối cùng trong cái series đầu tiên của mình, nhưng chắc chắn đây không phải là cái video cuối cùng trên cái channel của mình. Và you probably gonna see me around like. Mọi người sẽ thấy mình vòng vòng còn nhiều lắm, nên là stick around, cứ ngồi vòng vòng đây đi rồi mọi người sẽ thấy mình nhiều hơn nữa. Mình sẽ nhớ cái series này lắm, và nhớ mọi người, và nhớ cái chuyến Japan này, và mình nhớ Nhật Bản lắm. Cảm ơn mọi người, và hẹn mọi người ở cái series tiếp theo nha, hoặc là một cái video nào đó random trên cái YouTube của mình. Bye mọi người, thank you.